Thì mừng bay buồn không cũng
nhìn chung xa ai còn vẫn vương sông hồ, mà nơi đây bỗng dừng bước phiêu du. Ở đây có bếp lửa hồng và nơi đây có mối duyên nồng, cùng nơi đây em đang chờ anh xây mộng kết đường. Ngày anh đến ấm lại mùa đông giá lạnh mịt mờ, ngày anh đến cánh hoa vườn em ngát hương, sẽ không còn những u buồn chúng mình mãi gắn bó suốt đời nhau. Ngày anh đến với em gió cũng hát lao sao cùng đàn em trong vườn xuân. Nhìn chung xa ai còn vẫn vương sông hồ, mà nơi đây bỗng dừng bước phiêu du. Ở đây có bếp lửa hồng và nơi đây có mối duyên nồng. Lời đầu tiên cái bài học hồi là đấy, chúng tôi xin có lời chúc sức khỏe, lời chúc bình an và lời chào đoàn bếp yêu thương nhất. Để mở đầu cho buổi lễ đính hôn cho hai cháu Quỳnh Châu và Thư Hương hôm nay, giờ đây chúng ta bắt đầu nghi thức đính hôn cho hai cháu. Vậy xin kính mời vị đại diện của Đính Thừa, vị đại diện quý cố và cha bác họ nhà gái. Lời đầu tiên họ nhà trai chúng tôi xin được gửi đến vị đại diện quý cố và cha bác họ nhà gái lời chúc sức khỏe và lời chào bình an trong Chúa Kitô. Kính thưa quý vị, đã một thời gian dài quý vị cũng đã dành cho con cháu chúng tôi một sự yêu thương đặc biệt, và cũng trong thời gian này hai gia đình cũng đã đồng ban cho các cháu một sự yêu thương đồng đãi hơn, cũng đã quyết định đến với hôn nhân và cũng đã về trình thư lại với đôi bên cha mẹ và được sự đồng thuận cho phép của hai bên cha mẹ. Hai gia đình đã ân định quý bố cũng và cha bác họ nhà trai chúng tôi đến đây với những lễ vật theo truyền thống để cùng với họ nhà gái tổ chức buổi lễ đính hôn cho hai cháu. Vậy tôi xin được đại diện cho họ nhà trai xin trình lên những lễ vật này. Những lễ vật họ nhà trai của chúng tôi đưa đến đây đều có cầu cau bánh trái rượu trà nhà trai đem đến trong ngày đính hôn. Vâng, xin được trình lên vị đại diện. Kính thưa vị đại diện, kính thưa quý họ tổ họ nhà trai, tình yêu của Thiên Chúa đã tác duyên cho hai cháu Quỳnh Châu và Xuân Hương từ lúc khởi sự cho đến hoàn thành theo phong tục cổ truyền Á Đông, và vị đại diện họ nhà trai đều lên đây. Tôi xin được đại diện cho quý họ tộc họ nhà gái xin được chân thành cảm ơn. Ngày hôm nay anh đã ở đây bước bên cạnh em, cầm tay em giữa lời hát vang mừng ta hạnh phúc. Lòng vui lắm em biết không em, hôm nay anh đã là chú rể, được yêu em và được em yêu còn gì vui bằng. Nhiều năm qua anh đã ước ao có ai kề bên, cùng chia nhau ngọt bùi đắng cay buồn vui cuộc sống. Và em đến như nắng lung linh, em đã cho tim anh rung động, em xua tan những ngày buồn chán cô đơn của anh. Ngày hôm nay anh là chú rể sẽ đeo cho em chiếc nhẫn chân thành, ước mong rằng hai chúng ta không thể xa cách. Hãy cho anh những ngày hạnh phúc và những đứa nhóc bé à nói cười dưới ngôi nhà
nhỏ xinh của hai chúng ta. Ngày hôm nay anh là chú rể khéo, đôi môi ấm áp em cười giữa bao người đang chúc cho ta ngày hạnh phúc. Cảm ơn em đã là cô dâu và cảm ơn em vẫn luôn bên cạnh, cầm tay anh đi chung đến cuối cuộc đời. Anh rung động, em xua tan những ngày buồn chán cô đơn của anh. Ngày hôm nay anh là chú rể sẽ đeo cho em chiếc nhẫn chân thành, ước mong rằng hai chúng ta không thể xa cách. Hãy cho anh những ngày hạnh phúc và những đứa nhóc ê à nói cười dưới ngôi nhà nhỏ xinh của hai chúng ta. Ngày hôm nay anh là chú rể khéo, đôi môi ấm áp em cười giữa bao người đang chúc cho ta ngày hạnh phúc. Cảm ơn em đã là cô dâu và cảm ơn em vẫn luôn bên cạnh, cầm tay anh đi chung đến cuối cuộc đời. Cảm ơn em. Kính thưa quý vị khán giả thân mến, với lời đầu tiên xin cho phép đạo được thay lời cho ban nhạc giai điệu mới, xin gửi lời chúc hạnh phúc nhất đến Duy Nương, Xuân Vương và Quỳnh Châu, cùng với người đến toàn thể quý vị khán giả và các bạn. Lời chúc sức khỏe, lời chào thân thương và trân trọng nhất. Kính thưa toàn thể quý khách thân mến, bao nhiêu nắng để làm khô một dòng sông, bao nhiêu mưa để cuốn trôi một sa mạc, bao nhiêu đêm để giết chết một nỗi nhớ, vâng và bao nhiêu cái hôn để đong đầy một tình yêu. Tình yêu luôn là một đề tài muôn thuở của nhân loại. Tình yêu đã gắn kết Duy Nương, Xuân Vương và Quỳnh Châu lại với nhau để ngày hôm nay được sự tác hợp của đôi bên gia đình, Duy Nương chính thức tiến hành làm nghi lễ vu quy. Chủ câu mang đến nhà nàng, em cho anh ngỏ một lời cầu hôn, trầu vàng nhã lẫn cao sang, duyên em sánh với tình anh tuyệt vời. Anh khách thân mến, ngày hôm nay hai anh chị thật hạnh phúc bên nhau và mến chúc cho tình yêu của Duy Nương sẽ mãi mãi trường tồn với hai tiếng thủy chung, biển cạn lòng không cạn, núi nở non mòn nghĩa tình còn đây. Làm cha làm mẹ, vâng, và giờ đây con xin được trân trọng kính mời ông bà Trần Trọng Thái là song thân phù mẫu của cô dâu Quỳnh Châu, cùng ông bà Ngô Xuân Dậu là song thân phù mẫu của chú rể Xuân Vương tiến bước lên sân khấu để chúng ta hãy chào đón tứ thân phù mẫu của Duy Nương. Một chỗ tay thật nồng nhiệt thưa quý vị. Sân khấu và chúng ta hãy dành một chỗ tay thật nồng nhiệt thay cho lời chúc mừng thưa quý vị. Kính thưa toàn thể quý khách thân mến, và sau đây xin cho các đại biểu trân trọng giới thiệu đứng trên sân khấu của chúng ta, đứng ở giữa là hai người tuyệt vời nhất trong ngày hôm nay, đó chính là Duy Nương, Xuân Vương và Quỳnh Châu. Đứng sát hai bên chính là tứ thân phù mẫu của Duy Nương, và đứng hai bên phía cánh trái cánh phải là hai vị đại diện hai bên gia tộc. Xin được cúi đầu chào toàn thể quý khách và một tràng tay thật nồng nhiệt để chúc mừng cho bên gia đình thưa quý vị.
cùng toàn thể quý khách thân mến. Và sau đây con xin được trân trọng kính mời vị đại diện quý sắc tộc Hòa nhà gái sẽ thay lời cho bên lãnh đạo. Kính thưa vị đại diện, kính thưa quý hai họ tộc cùng toàn thể quý khách đang hiện diện trên hội trường ngày hôm nay. Lời đầu tiên, quý họ tộc Hòa nhà gái chúng tôi xin có lời chúc sức khỏe, lời chúc bình an của Chúa và lời chào trân trọng nhất. Niềm vui hân hoan thật tràn đầy nghĩa tình nơi gia đình ông bà Trần Trọng Thái. Ngày hôm nay, ông bà tổ chức cho người con gái út Quỳnh Châu, Khánh Duyên cùng Xuân Vương. Gia đình chúng tôi rất hân hoan vui mừng và được đón tiếp quý cha bác hai họ cùng toàn thể quý khách đã vì tình thương con cháu, vì tình nghĩa bạn bè gần xa, vì tình nàng nghĩa xóm, quý vị đã bớt chút thời giờ vàng ngọc đến để chung niềm vui với gia đình ông bà Trần Trọng Thái. Bấy nhiêu ngày đợi chờ đêm mưa đón chào quý vị, kính chúc quý vị một sức khỏe dồi dào, may mắn trong công việc và thành đạt trong cuộc sống, và kính chúc quý vị dùng một bữa tiệc thật ngon miệng để tổ chức cho hai cháu. Xin được chân thành cảm ơn. Kính thưa vị đại diện, quý cố cùng bà cha bác họ nhà gái, lời đầu tiên họ nhà trai chúng tôi xin được gửi đến vị đại diện, quý cố cùng bà cha bác họ nhà gái, quý chức và tất cả các bạn bè xa gần lời chúc sức khỏe và lời chào bình an trong Chúa Kitô. Hai họ quý chức và toàn thể quý vị khách quý, hai cháu sẽ lên một gia đình mới, lên một gia thất mới. Xin thiên Chúa chúc lành cho tình yêu của hai cháu và ban nhiều ơn lành cho hai họ, quý chức và toàn thể quý khách đang hiện diện hôm nay. I can show you the world, shining, shimmering, splendid. Tell me, princess, now when did you last let your heart decide? Sẽ là hai đại biểu thay cho lời tri ân chân thành nhất đến bố mẹ của chú rể Xuân Vương. Sự vô đáp của hai vị đại diện, xin mời cô dâu Quỳnh Châu sư vị đại diện quý gia tộc họ nhà trai và chú rể Xuân Vương sẽ là vị đại diện quý gia tộc họ nhà gái. Và xin được thay lời cho ban tổ chức tiệc cưới, chúng con xin được trân trọng cảm ơn sự hiện diện của hai vị đại diện sẽ cùng quay trở lại tiệc cưới để cùng tiếp đón những vị khách yêu dấu nhất của mình. Một lần nữa chúng con xin được trân trọng cảm ơn rất nhiều. Và sau đây xin được trẻ bên nương Xuân Vương và Quỳnh Châu lại cho vòng tay yêu mến của toàn thể quý khách. Xin được trân trọng cảm ơn hai chị Xuân Vương và ngày hôm nay số mình thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư ông cười rất tươi, hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông Tư giờ chính thức được làm xuôi. Chúc mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Một, hai, ba, vô, ba, hai, một, vô. Ta vô càng ly chúc
mừng cho đàn gái, ta vô cạn ly chúc mừng cho đàn trai, cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình, còn bà ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày phải uống cho thiệt đa. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn, lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư ông cười rất tươi, hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông từ giờ chính thức được làm xui giờ đó. Chúc mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan, cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Vô vô ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai, cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình, còn bà ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày uống cho nó thiệt đã. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn, lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình bảo đảm là linh đình. Vâng, và xin được trân trọng cảm ơn Phật Bình Hiền của Thanh Thảo và nhất là sự lắng nghe của đồng thời quý vị. Kính thưa đồng thời quý khách thân mến, và giờ đây để liên tục chương trình cũng như theo lời yêu cầu của gia đình chúng ta, thì xin được là xin được mời cô Kim Lan, vợ của chú Hoàng Hoàng. Vâng, và xin mời cô Kim Lan đang vị trí nào, xin mời cô sẽ cùng tiến bước lên và song ca với phu quân của mình đi ạ. Vâng, và chúng ta hãy chào đón cô Kim Lan, một tràng tay thật nồng nhiệt thưa quý vị.
Ôi tình yêu cho anh một thiên đường, ôi tình yêu đưa anh vào hạnh phúc. Em và anh yêu thương và hy vọng, yêu nồng say bên nhau tình yêu ngất ngây. Ngày vui hạnh phúc có em và có anh, bên nhau ta ước thề mãi yêu và yêu mãi, yêu thương trọn muôn đời. Ha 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 ha. Ngày vui hạnh phúc có em và có anh, bên nhau ta ước thề mãi yêu và yêu mãi, yêu thương trọn muôn đời. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
đang chơi phúc thưa quý vị. Xin được trân trọng cảm ơn và giao lưu ca nhạc của anh rất nhiều. Gió nhẹ em có hay
xót xa. Đường phố có nhiều màu áo, áo tím em đi tóc mũi đuôi trắng, phố cũng bâng quơ tìm dần cầu thương cao, cầu quấn quanh buồn cao, cầu thủy chung dây trầu, cầu đứng bên dương trầu, tình là tình cho nhau, tình mãi luôn gần nhau, cầu lẽ đôi dây trầu, cầu buồn buồn làm sao. Cầu là cầu thương cao, cầu ước mơ làm sao, cầu ấy cầu thương cầu, cầu ước mơ tình đầu, lời nguyện thề bên nhau, tình mãi luôn gần nhau, cầu ước mơ ban đầu, duyên nồng đừng buồn đau. Xa cao trầu nhớ, dáng cao trầu buồn, trầu ơi sao thương quá, cao ơi sao mặn mà. Duyên trầu còn quấn quýt bên nhau, trầu xanh bao nhiêu lá, tình cao thêm đậm đà. Cao ơi chung tình cùng trầu xanh, bên nhau đừng để duyên lỡ làng. Muôn đời tình hồn bên nhau mãi, trăm năm duyên tình đẹp trầu cao. Trầu mà trầu xa cao, trầu nhớ nhớ làm sao. Cầu ơi cầu xa trầu, cầu lẻ loi buồn rầu. Tình là tình cho nhau, tình mãi luôn gần nhau. Duyên kiếp đôi cầu trầu, duyên tình đẹp trầu cao. Cao đẹp dưới dây trầu, cùng quấn quýt nhau, cùng thương mến nhau.
châu sân thăm viếng ông tết mây hương đô. Tàu là tàu thương cao, tàu quấn quanh buồn cao, tàu thủy chung dây tàu, cầu đứng bên dương tàu. Tình là tình cho nhau, tình mãi luôn gần nhau, câu lẽ đôi dây tàu, câu buồn buồn làm sao. Tàu là tàu thương cao, tàu ước mơ làm sao, câu ấy câu thương tàu, câu ước mơ tình đầu. Lời nguyện thề bên nhau, tình mãi luôn gần nhau, câu ước mơ ban đầu, duyên nồng đừng buồn đau. Xa cao trầu nhớ, dáng cao trầu buồn, trầu ơi sao thương quá, cao ơi sao mặn mà. Duyên trầu còn quấn quýt bên nhau, trầu xanh bao nhiêu lá, tình cao thêm đậm đà. Cao ơi chung tình cùng trầu xanh, bên nhau đừng để duyên lỡ làng. Muôn đời tình hồn bên nhau mãi, trăm năm duyên tình đẹp đầu cao. Tàu mà tàu xa cao, tàu nhớ nhớ làm sao. Câu ơi câu xa tàu, câu lẻ loi buông rầu. Tình là tình cho nhau, tình mãi luôn gần nhau. Duyên kiếp đôi câu tàu, duyên tình đẹp tàu cao. Xa cao tàu nhớ, dáng cao tàu buồn. Tàu ơi sao thương quá, cao ơi sao mặn mà. Duyên cầu còn quấn quýt bên nhau, đầu xanh bao nhiêu lá, tình cao thêm đậm đà. Cao ơi chung tình cùng trầu xanh, bên nhau đừng để duyên lỡ làng. Muôn đời tình hồn bên nhau mãi, trăm năm duyên tình đẹp đầu cao. Tàu mà tàu xa cao, tàu nhớ nhớ làm sao. Câu ơi câu xa tàu, câu lẻ loi buông rầu. Tình là tình cho nhau, tình mãi luôn gần nhau. Duyên kiếp đôi câu trầu, duyên tình đẹp đầu cao. Tình là tình cho nhau, tình mãi luôn gần nhau. Duyên kiếp đôi câu trầu, duyên tình đẹp đầu cao. Rộn ràng hạnh phúc đang tràn dâng, nồn nao lâng lâng sao xuyến đến ngập lòng. Ngày đám cưới đưa tình ta lên ngôi cao thắm, trầu xanh đẹp duyên đôi lứa. Rộn ràng kiều rước dâu về dinh, ngân gian xa xa câu hát thăm đường tình. Tình kết tái đắm trời xanh non thơ, kỷ niệm xưa thật rồi như ta ước mơ. Nhớ không em trò chơi đám cưới ngày xưa, tóc cô dâu ta xuống kết bông mười giờ, bên chú rể lên trần che lỏng vàng lá chuối, xây tổ ấm nguy nương mơ ước ngày nên đôi. Mỗi tờ son bạc đầu gian khó vẫn không sợ, ta một lòng bên nhau, tình ta vẫn mãi xanh nồng nàn đậm sâu. Thiên Chúa là đứng an bài mọi sự, chính người đã sắp đặt để cho hai họ chúng ta được gần gũi nhau. Và nhờ sự lo liệu yêu thương chu đáo của hai gia đình mà ngày hôm nay chỉ ít phút nữa thôi, hai cháu sẽ được Thiên Chúa chúc phúc cho tình yêu của mình, để rồi ngày hôm nay hai cháu sẽ được trở nên một gia đình mới, nên một gia thất mới. Và hôm nay cũng theo tập tục của tiền nhân, họ nhà trai chúng tôi đến đây
với những lễ vật theo truyền thống mà cha ông để lại, đó là lễ vật đón dâu. Vậy chúng tôi cũng xin được trình lên những lễ vật này, xin vị đại diện quý cô chú bà cha bác họ nhà gái nhận cho chúng tôi. Chúng tôi xin chân thành cảm ơn. Hôm nay thật là một ngày tươi đẹp cuộc đời, nghĩa tình tròn nở, người người hợp hoan, niềm vui quân dân thật trọn vẹn trong các nghi thức đạo đời. Để rồi ngày hôm nay được hai cha mẹ đôi bên nhất trí tổ chức ngày lễ nghinh hôn cho hai cháu hôm nay. Với lễ vật theo phong tục cổ truyền Á Đông gọi là lễ vật nghinh hôn, đại diện cũng vừa trình bày lên đây, tôi xin được đại diện cho quý họ tộc họ nhà gái xin được chấp nhận những cái lễ vật này. Cô sao đi bên anh thật vui sao? Những chiếc lá trên cao đang tung bay như đón chào. Cầm tay cô em và anh nói hãy đi bên anh đến trọn đời. Anh biết không em đã vui thật vui. Em hôm nay là cô dâu, không ai vui bằng em đâu. Ngắm chiếc nhẫn trên tay sẽ theo em qua tháng ngày. Của em là anh đó sẽ không ai thay thế được người. Em đang mơ về một ngôi nhà đầy che thơ. Mong mơ của em chẳng to lắm, được ngồi bên anh vào mỗi tối và được thức dậy cùng anh mỗi khi bình minh lên. Rồi mình có những đứa con trai dễ thương giống bố, còn con gái thì đáng yêu giống em. Ngày hôm nay em thật hạnh phúc được làm cô dâu của anh đó. Mình cùng hứa ngày mai sau sẽ không rời xa nhau. Dù cuộc sống này thế nào, bên nhau dẫu cho khốn khó, ta sẽ không cách xa bao giờ. Chiếc lá trên cao đang tung bay như đón chào. Cầm tay của em và anh nói hãy đi bên anh đến trọn đời. Anh biết không em đã vui thật vui. Em hôm nay là cô dâu, không ai vui bằng em đâu. Mẹ ơi, đời con dõi bước theo mẹ. Mẹ dạy con hai tiếng xin vâng. Mẹ ơi, đường đi trăm ngàn nguy khó, hiểm nguy dâng tràn đầy đó, xin mẹ dạy con hai tiếng xin vâng. Mẹ dạy con hai tiếng xin vâng. Con ra đời có mẹ cha là trời cao hiền ơn bao la. Từng ngày qua giữa tuổi ngọc ngà, con là nụ hoa bé nhỏ trong nhà. Nhờ công cha nhờ nghĩa mẹ, con khôn lớn trong muôn lời ca. Làm sao đền đáp ân tình, ơn điểm trời ghi khắc trong tim. Bàn tay cha dòng sữa mẹ, xin ghi khắc không bao giờ quên. Sông làm sao đền đáp ân tình, hương biển trời ghi khắc trong tim.
bên dàn trầu, mai sau đôi lửa chung nhịp cầu. Cầu đưa em qua bên sông, nhịp cầu đưa em qua phố đông, gặp người yêu bao năm ước mong để uyên ương đẹp đôi vợ chồng. Theo anh về phố chợ thênh thang, trên con đường nắng đổ chang chang, gió miên man theo từng bước chân nàng. Đám cưới về trên thành đô. Hôm nay trông chú rể thật là hiền, trao bông tai, nhẫn cưới, dây chuyền vàng, cô dâu xinh xắn bên họ hàng. Đám cưới về trên đường quê. Cô dâu đôi má hồng về nhà chồng, tung bay sáng pháo rơi đầy đường. Quê tôi trai gái vui trong lòng, cất tiếng hát chúc mừng đôi tình nhân bên nhau cho đến ngày đầu bạc đầu. Vôi kia thăm mãi bên dàn trầu, mai sau đôi lửa chung nhịp cầu. Cầu đưa em qua bên sông, nhịp cầu đưa em qua phố đông, gặp người yêu bao năm ước mong để uyên ương đẹp đôi vợ chồng. Theo anh về phố chợ thênh thang, trên con đường nắng đổ chang chang, gió miên man theo từng bước chân nàng. Đám cưới về trên thành đô. Hôm nay trông chú rể thật là hiền, trao bông tai, nhẫn cưới, dây chuyền vàng, cô dâu xinh xắn bên họ. Giờ đây Thiên Chúa lời cảm tạ tri ân. Nhân danh Cha và Con và Thánh Thần. Amen. Cầu xin Chúa Thánh Thần, người thương thắp hương hồn con, ban xuống cho con hồng ân trang chứa. Vậy giờ đây hai cháu hãy thành kính dâng lên tổ tiên những nén hương này để bày tỏ tấm lòng kính nhớ tri ân. Xin các cháu được đường đài ba bạn. Xin các bậc tiền nhân bầu cử cho hai cháu được trăm năm hạnh phúc, sống đẹp lòng cha mẹ họ hàng hai bên và chu toàn trách nhiệm hôn nhân theo ý Chúa. Con đã đời có mẹ cha là trời cao biển lớn bao la, từ ngày qua giữa tuổi ngọc ngàn, con là lù hoa bé nhỏ trong nhà, nhờ tâm cha nhờ nghĩa mẹ, con khôn lớn trong muôn lời ca. Xin cho
ngày họ và nhất là chào mừng cho cô dâu và chú rể Paulo Vương và Maria Quỳnh Châu. Nhân dân cha và con và thánh thần thì làm cho cuộc hiệp nhất giữa chúng ta và nhất là cuộc hiệp nhất giữa đôi cô dâu và chú rể sẽ trở nên một trong ngày Kitô người chúng ta cùng cầu nguyện. Lạy Thiên Chúa toàn năng và nhân hậu, xin đẩy xa những gì cản bước tiến chúng con trên đường về với Chúa. Maria Nguyễn Thị Quỳnh Châu. Chúa ở cùng anh
soạn đèn của mình, những cô khờ dài nói với các cô khôn ngoan rằng các chị cho chúng em vay dầu vì đèn của chúng em đã tắt. Các cô khôn ngoan đáp lại rằng em không đủ cho chúng em và cho các chị. Các chị ấy ra hàng mà mua thì hơn, xong khi họ đang đi mua thì chàng rể đến. Những trinh nữ đã sẵn sàng đi theo chàng rể vào hoàng điện và cửa đóng lại. Sau cùng các trinh nữ kia cũng đến và nói: "Thưa ngài, xin mở cửa cho chúng tôi." Nhưng người đáp lại: "Ta bảo thật các ngươi, ta không biết các ngươi. Vậy hãy tỉnh thức vì các ngươi không biết ngày nào giờ nào." Đó là lời Chúa. Tay. Nhưng gần đây người ta không thấy những cái hình ấy đâu, mà thay vào đó là cái hình anh chàng mặc áo thun rất đẹp trai ngồi lái một chiếc Volvo, còn cô nàng mặc cái váy ngắn với lại cái áo trắng đứng ở cái lan can của cái Volvo đó. Hai người đã thấy chuyện này xảy ra khi anh chàng được vé đi du lịch theo công ty điện lực ra Nha Trang. Thế là hai đứa mình cùng sóng đôi lướt sóng mà ra biển. Hình ảnh này cho chúng ta đi vào cuộc kết hôn hôm nay. Trước kia họ là hai con người hai ngành nghề khác nhau, nhưng hôm nay họ muốn đi vào chung một con thuyền, và con thuyền này chàng sẽ là người cầm lái, còn cô nàng thì sẽ đứng bên cạnh. Y như những gì mà họ đã nói lên cho chúng ta thay mặt cho hội thánh trong phần phục vụ lời Chúa hôm nay, họ sẽ là người gợi hiền, họ sẽ là người làm cho gia đình mình được yên ổn. Đó là vai trò của chồng, đó là tính cách của vợ trước để cho đời đỡ ngạc nhiên. Thay vì là những cái hình cá nhân ba tháng về trước họ đã ghép chung một cái hình cho cả đôi bên, mà hai lên một, một là hai. Sự khôn ngoan của họ đã được đặt để bằng những gì họ chuẩn bị qua sự săn sóc của cha mẹ đôi bên, qua những gì mà họ đã tiêm liệu trước để cho dễ dàng. Họ đã chỉnh phụ cách đây hơn 3 tháng. Họ đây mà Chúa bảo cho chúng ta những cô gái được liệt hàng danh sách những người khôn ngoan, đó là họ biết tiêm liệu cho mình để không có vẻ ngỡ ngàng và không phải lo lắng. Viên của họ đã lướt sóng ra giữa biển cả, thì hôm nay con thuyền ấy đang cùng với Đức Kitô lướt sóng vào biển của ân sủng, biển của tình yêu. Mát của tờ này sẽ luôn dẫn dắt họ để đi vào đúng con đường của hạnh phúc, của tình yêu, là những bước tiến tới, không phải tiến tới trong hoang mang sợ hãi, nhưng tiến tới trong nụ cười mãn nguyện của sự hiền nhất mà họ bắt đầu trong để con thuyền ấy tiếp tục làm cho họ nếm được tình yêu của Chúa cùng với họ. Đến với Chúa, Chúa sẽ làm cho chúng ta nhận thấy rõ sự chuẩn bị của đôi tân hôn và cũng là sự lo liệu của mỗi người chúng ta chắc chắn sẽ đủ chất tố để đốt lên ngọn đèn. Ngọn đèn này là ngọn đèn của đức tin, ngọn đèn của tình yêu, và lúc nào cũng có đủ chất dầu ấy của lòng mình, của tình bác ái, được cụ thể trong sự chăm sóc từng bộ phận, trong vai trò của chồng hay của vợ, sẽ là một trong tình yêu ấy và sẽ là hưởng trọn vẹn hạnh phúc. Vì đèn dầu đã sẵn, chính Chúa sẽ luôn ở đó. Chính Chúa cũng chia sẻ như là Chúa cho chúng ta được cơ hội để chia sẻ trong thời thánh lễ này. Chúa cũng thương cho họ được cùng với Ngài chia sẻ và nếm ngọt bùi hạnh phúc trong đời sống hôn nhân. Xin cho niềm tin đã đốt lên trong chúng ta sẽ lên, thắp lên để dẫn họ vào cái cửa lành hôn phối và giờ.
giờ đây còn tiến trước mặt chúng ta và cử hành đầy tình yêu mến và niềm tin. Để xin chúc chúc phúc cho tình yêu của chúng con. Trước khi cử hành, chúng con cần xác nhận lại một lần nữa chúng con có thật sự tự do trong cuộc kết hôn này không? Thưa con. Khi kết hôn với nhau, chúng con có sẵn sàng yêu thương lẫn đỡ nhau trọn đời không? Thưa con. Khi sống chung với nhau, chúng con có sẵn sàng công hiến đón nhận con cái Chúa ba và để tân giáo dục theo lời Chúa Kitô và Hội Thánh không? Thưa con. Vậy giờ đây chúng con nên cầm lấy tay nhau để nói lên lời tương phật. Anh em chẳng làm rồi, mặc dù nó sẽ làm những gì của em. Khi tình vợ cũng như lúc em đang như hôm nào cũng như lúc khỏe khỏe, để yêu thương và tôn trọng em mọi ngày trở về đây. Em là anh làm chồng. Chỉ cần vừa công khai về trò lời ơn thần của mình trước mặt Hội Thánh và Chúa sẽ dùng ơn quý tích tôn mối để nối kết lại và sự gì đi Chúa liên kết đoàn người không được phân ly. Xin Chúa đưa thánh loan những chứng nhân này mà hai người trao cho nhau để làm bằng chứng tình yêu và lòng trung thành. Xin Chúa ban một lời, thì linh hồn con sẽ
con vừa cử hành để nhờ thánh lễ tưởng niệm Đức Kitô trừ thương khó cho con được sống lại với người nên sống vậy thì muôn đời. Chúa cùng anh chị em. Xin Thiên Chúa toàn năng là Cha và Con và Thánh Thần ban phước lành cho anh chị em. Lên sông Chúa anh chị em đi bình an. Chiều hôm nào tiếng hát bay cao, quỳ bên nhau trước đấng tối cao, hứa yêu nhau trao câu thề chung sống trọn đời. Rồi mai đây kiếp sống có đôi, đời buồn vui mãi mãi bên nhau. Khấn xin mẹ thương rất dịu. Chúa đã nói ở trong tin mừng hôm nay, Chúa luôn đến một cách bất ngờ
chứ con đang tìm thấy ở Chúa ở chỗ nào mà chúng con chưa thấy, Chúa lộ ra để cho chúng con thấy. Cái mà chúng con đang cần Chúa lộ ra là ơn Chúa ban xuống cho chúng con. Xin Chúa Thánh hóa bữa này để những người đang tìm kiếm Chúa tìm thấy được hạnh phúc, nhất là đôi tân hôn. Xin Chúa cho chúng con luôn giữ mãi tình yêu này, để giữ mãi Chúa ở với chúng con, cũng như cho đôi tân hôn có Chúa ở cùng suốt đời. Chúng con cầu xin nhờ Đức Kitô Chúa chúng con. Cha quý quân viên hay họ cùng toàn thể quý khách thân mến. Vâng, lời đầu tiên xin cho phép đạo được thay lời cho ban nhạc giai điệu mới. Xin gửi lời chúc hạnh phúc nhất đến Đuyên Nương, Xuân Vương và Quỳnh Châu. Cũng gửi người đến toàn thể quý vị, canh chiều các bạn. Lời chúc sức khỏe, lời chào thân thương và trân trọng nhất. Kính thưa toàn thể quý khách thân mến, trên thế gian này không có vị thần nào đẹp hơn vị thần mặt trời, và chẳng có ngọn lửa nào kỳ diệu hơn ngọn lửa tình yêu. Tình yêu luôn là một đề tài môn thuở của nhân loại, là đề tài bất tận của văn chương và thơ ca. Và một nhà thơ nổi tiếng đã phải thốt lên rằng: đời không ân ái đời vô vị, kiếp sống không yêu kiếp sống thừa. Đuyên Nương, Xuân Vương và Quỳnh Châu đã gặp nhau, họ yêu nhau, cùng nhau vượt qua mọi gian lao thử thách trong tình yêu, để ngày hôm nay được sự tác hợp của hai bên gia đình, Đuyên Nương chính thức tiến hành làm nghi lễ thành hôn. Thiên duyên kỳ ngộ gặp chàng, khác nào như thể phượng hoàng gặp nhau. Tiệm đây ăn một miếng trầu, đôi ta thể ước kết tình phu thê. Vâng, kính thưa quý quan viên hai họ cùng toàn thể quý khách thân mến, giờ đây để hòa chung niềm vui cũng như chúc phúc cho Đuyên Nương, xin quý vị hãy cùng hướng mắt về phía cổng hoa và dành một tràng vỗ tay thật lớn để chào đón tân lang và tân nương. Ngày hôm nay, Đuyên Nương thật hạnh phúc bên nhau. Mình chúc cho tình yêu của hai anh chị sẽ mãi mãi trường tồn với hai tiếng thủy chung. Biển cạn lòng không cạn, núi nở non mòn, nghĩa tình còn đây. Kính thưa quý khách thân mến, và Đuyên Nương có được như ngày hôm nay, đó chính là biết bao sự hy sinh của các bậc làm cha làm mẹ. Mừng vì cha mẹ yêu thương của chú rể Xuân Vương cùng ông bà thông gia, ông bà Trần Trọng Thái là song thân phù mẫu của cô dâu Quỳnh Châu tiến bước lên sân khấu. Giới thiệu, đứng trên sân khấu của chúng ta, đứng ở giữa là hai người tuyệt vời nhất trong ngày hôm nay, đó chính là Đuyên Nương, Xuân Vương và Quỳnh Châu. Đứng sát hai bên chính là tứ thân phụ mẫu của Đuyên Nương, và đứng hai bên phía cánh trái cánh phải là hai vị đại diện hai bên gia tộc. Xin được cúi đầu chào toàn thể quý khách và một tràng vỗ tay thật nồng nhiệt để chúc mừng cho hai bên gia đình, thưa quý vị. Quý khách thân mến, ngày hôm nay tất cả đều tượng trưng cho niềm vui, niềm hạnh phúc của Đuyên Nương, Xuân Vương và Quỳnh Châu. Và sau đây con xin được trân trọng kính mời vị đại diện quý gia tộc họ nhà trai sẽ thay lời cho bên nam tộc có đôi lời phát biểu. Trọng kính quý cha, kính thưa vị đại diện, quý cố và cha bác họ nhà gái, quý chức và toàn thể quý vị khách quý, các bạn bè thân hữu xa gần. Lời đầu tiên họ nhà trai chúng con xin được gửi đến quý cha, quý cố các bà, cha bác họ nhà gái, quý chức và toàn thể quý vị khách quý, lời chào trân trọng và lời chúc bình an của Chúa Kitô. Yêu thương mãi mãi yêu thương, Chúa Trời chúc phúc trọn tình lứa đôi, chắp tay cảm tạ ơn trời, mẹ cha vất vả một đời nuôi con. Được Thiên Chúa chúc phúc cho tình yêu của mình, để rồi ngày hôm nay trước mặt quý cha, quý chức và toàn thể quý khách, hai cháu sẽ lên một gia đình mới, lên một gia thất mới. Xin Thiên Chúa chúc lành cho tình yêu của hai cháu và ban nhiều ơn lành cho hai họ, quý cha, quý chức và toàn thể quý khách đang hiện diện nơi đây. Chúng tôi xin hết lời. Vâng, và con xin được trân trọng cảm ơn vì đại diện quý gia tộc họ nhà trai rất nhiều. Kính thưa quý khách thân mến, và sau đây con xin được trân trọng kính mời vì đại diện quý gia tộc họ nhà gái sẽ có đôi lời đáp từ. Trọng kính quý cha, kính thưa ông báo chủ hôn, kính thưa vị đại diện, kính thưa quý cha bác hai họ,
cùng toàn thể quý khách đang hiện diện trên hội trường của giáo xứ ngày hôm nay. Lời đầu tiên, con xin được đại diện cho quý hộ tộc Cò Nhà Gái xin có lời chúc sức khỏe và lời chúc bình an của Chúa và lời chào trân trọng và thân thương nhất. Để rồi, hôm nay trời nhẹ mây cao, ở đâu có cuộc vui nào vui hơn, khí tiết trong sắc trọn đời. Lời ca tiếng hát rộn ràng, chúc cho đôi bạn đẹp ngày nên duyên được chung chia sẻ với niềm vui với ông bảo chủ hôn, vị đại diện và quý họ tộc họ nhà trai cùng toàn thể quý khách. Chúng con xin được chân thành cảm ơn và kính chúc quý vị, kính chúc quý cha quý vị được dồi dào sức khỏe, tràn đầy hồng ân của Chúa. Mình trong sẽ cùng nhau tiến đến thắp rượu, tay đan tay khui mở cho đường hồng trong ngày hạnh phúc. Kính thưa toàn thể quý khách thân mến, giờ đây chú rể Xuân Vương sẽ cầm chai sâm banh lên, sóc thật mạnh và sau đó bật nắp. Tiếng nổ đầu tiên sẽ là âm thanh hân hoan nhất, đánh dấu ngày trọng đại cho cuộc đời của đôi uyên ương. Và giờ đây cho điều sâm banh thứ hai sẽ tiếp tục được khui ra. Cho điều này thay cho lời tri ân chân thành nhất đến các bậc sinh thành và những người đã vun đắp cho tình yêu của đôi nương Xuân Vương và Quỳnh Châu. Chúng con xin cảm ơn cha, cảm ơn mẹ, cảm ơn những người đã vun đắp cho tình yêu của chúng con, để ngày hôm nay chúng con được hạnh phúc bên nhau, cùng nhau xây dựng nên một ngôi nhà ấm êm hạnh phúc. Kính thưa quý quân viên hai họ cùng toàn thể quý khách thân mến, giờ đây đi nương sẽ hai tay mỗi người một ly rượu dâng cho bố mẹ của chú rể Xuân Vương trước ạ, để nói lên tấm lòng biết ơn chân thành nhất. Tri ân chân thành nhất đến bố mẹ của cô dâu Quỳnh Châu. Và để cảm ơn sự vun đắp của hai vị đại diện, xin mời cô dâu Quỳnh Châu sẽ được vị đại diện quý sắc tộc họ nhà trai và chú rể Xuân Vương sẽ được vị đại diện quý sắc tộc họ nhà gái. Kính thưa toàn thể quý khách thân mến, và sau đây xin được trân trọng kính mời toàn thể quý vị hãy cùng rót đầy những ly bia của mình, để sau ba tiếng đếm chúng ta sẽ cùng nâng thật cao vốn thật cạn chúc mừng cho hai bên gia đình cũng như chúc phúc cho đôi nương. Đặc biệt hơn, con xin được mời hai vị đại diện và bố mẹ của đôi nương sẽ cùng tiến gần lại nhau hơn một chút xíu nữa đi ạ. Xin được trân trọng kính mời. Một, hai, ba, go! Cảm ơn sự diện của hai vị đại diện từ thân phụ mẫu của đôi nương. Sau đây chúng con xin được trân trọng kính mời quý vị cùng quay trở lại phía dưới để cùng tiếp đón những vị khách yêu dấu nhất của mình. Chúng con xin được trân trọng cảm ơn rất nhiều. Kính thưa toàn thể quý khách thân mến, sau đây xin mời quý vị hãy cùng hướng mắt về lễ đài tình yêu để cùng chứng kiến đôi nương Xuân Vương và Quỳnh Châu sẽ cùng nhau tay lên tay uống điệu ra bô trong ngày thành hôn. Xin được trân trọng kính mời hai anh chị đi ạ. Cùng đắp xây lên ngôi nhà hạnh phúc. Một lần nữa xin được thay lời cho ban nhạc giai điệu mới, mến chúc cho đôi nương Xuân Vương và Quỳnh Châu ngày nào cũng là ngày tân hôn, tuần nào cũng là tuần trăng mật, tháng nào cũng là tháng yêu đương và năm nào cũng là năm hạnh phúc. Và trước khi đưa nương ra khỏi sân khấu, quý vị hãy dành tặng cho đôi nương Xuân Vương và Quỳnh Châu một tràng pháo tay thay cho lời chúc hạnh phúc được không ạ? Và giờ đây xin được trả đôi nương Xuân Vương và Quỳnh Châu lại cho vòng tay yêu mến của toàn thể quý khách. Xin được trân trọng cảm ơn hai anh chị rất nhiều. We'll be right back.
Thank you.
tuyệt vời, mừng đôi uyên ương đang bước trên con đường mới. Từ nay trong tim đã có nhau, trong đời buồn vui chia nhau, tình yêu còn mãi. Đổi thay
trời.